Xin chào các bạn, Ri đã quay trở lại để trả lời một câu hỏi được rất nhiều bạn quan tâm. Đó chính là bút nào phù hợp với người mới tập viết calligraphy. Thì Ri sẽ giới thiệu những cây bút rất là cụ thể. Đồng thời cũng sẽ nói về ưu khuyết điểm của từng loại thật là chi tiết, để các bạn có thể dễ dàng chọn lựa cho mình một cây bút để tập ha. Thì người mới tập sẽ có hai vấn đề chính. Một là các bạn không biết viết thanh đậm, hoặc hai là các bạn chưa quen điều khiển lực tay để ra nét thanh đậm như mình mong muốn. Do đó tiêu chí đầu tiên chắc chắn phải là bút brush ngòi nhỏ. Đó, ngòi nhỏ kiểu như thế này. Thì cái bút ngòi nhỏ nó sẽ giúp mình viết những cái chữ nhỏ và giúp mình dễ điều khiển lực tay hơn. Giống như việc là các bạn vẽ tranh, các bạn vẽ một cái hình nhỏ lúc nào nó cũng dễ hơn là vẽ một cái hình lớn. Thì tập viết cũng là như vậy. Tuy nhiên cái này không phải là luật, nên nếu các bạn cảm thấy thoải mái với những bút ngòi lớn thì các bạn cũng có thể tập nha. Tiêu chí thứ hai là ngòi bút phải thật là mềm dẻo, giúp mình dễ đi nét và linh hoạt hơn những cái bút ngòi cứng. Thứ nhất nó dễ bị toàn ngòi, cái thứ hai là lúc các bạn chuyển từ nét thanh qua nét đậm nó sẽ rất là khó và nó ngượng tay lắm. Thì loại vật liệu để làm ra ngòi bút dẻo là felt tip, hay còn gọi là đầu brush dạ. Những cái cây brush mà các bạn thấy có những cái đầu mà lông ra từng sợi, những cái đó nó khó điều khiển nên nó cũng không quá phù hợp để mình tập viết. Nó viết được nhưng không phù hợp nha. Và thường thì người ta làm cái ngòi nhỏ nó mềm dẻo hơn là cái ngòi to, nên lại là một lý do nữa để mình chọn ngòi nhỏ để tập ha. Tiêu chí cuối cùng của Ri khi giới thiệu bút cho các bạn đó chính là dễ tìm mua. Trong này có ít nhất từ 3 đến 4 loại bút có thể dễ dàng tìm mua ở những nhà sách lớn như là Fahasa. Ngoài ra các bạn cũng thể dễ dàng mua ở trên Shopee, ở Hà Nội và Hồ Chí Minh đều có, để các bạn phí ship nó rẻ hơn. Link mua hàng cụ thể Ri sẽ để cụ thể ở dưới phần mô tả, nên các bạn có thể xuống dưới để các bạn check nếu các bạn cần mua ha. Cái bút này xuất hiện xuyên suốt trong các video hướng dẫn của Ri thì các bạn cũng hiểu là Ri thích cỡ nào rồi đúng không? Ngòi của bút này rất là dẻo và độ mềm vừa phải, giúp đi nét thanh hay đậm đều vô cùng dễ dàng, và đặc biệt lúc chuyển giữa nét thanh và nét đậm cũng vô cùng mượt. Bút này hiện có 24 màu từ basic đến pastel để cho các bạn chọn. Đây là cái bút xuất hiện trong 90% video hướng dẫn viết calligraphy cho người mới. Dù cá nhân Ri không sử dụng hai cây này để tập trong thời gian đầu, nhưng Ri sẽ phân tích một số ưu khuyết điểm của cây này cho các bạn ha. Bút này có hai loại ngòi là soft tip và hard tip. Ngòi hard tip đúng như tên của nó là cứng hơn tất cả các loại brush khác. Điểm này sẽ hỗ trợ tốt cho các bạn nào chưa biết viết thanh đậm, vì cái này dễ viết ra nét thanh vô cùng luôn. Tuy nhiên tập lâu sẽ thấy ngòi này cần quá nhiều lực để ra nét đậm, không phù hợp lắm khi tập lâu dài. Ngược lại với ngòi hard tip thì soft tip viết ra nét đậm dễ hơn hẳn, do ngòi khá là mềm, và đổi lại cây này hơi khó viết ra nét thanh. Và hồi xưa lúc Ri tập thì rất sợ cây này, kiểu mình không điều khiển được cái ngòi của nó. So ra thì độ cứng của Pentel Seiben nó sẽ nằm giữa hai cây này, nên hồi xưa Ri hợp Pentel Seiben hơn. Thường được bán chung với hai cây Tombow Fudenosuke ở trên. Bút có hai đầu đen và xám với ngòi brush bằng nhau. Tuy nhiên trải nghiệm viết thì xịn hơn hẳn hai cây Hard và Soft luôn. Ngòi của cây này rất là nhỏ và dẻo, viết siêu dễ luôn á. Lúc không dùng Pentel thì Ri sẽ dùng cây này để tập, và việc có hai đầu màu cũng rất là tiện, có thể lấy đổ bóng luôn cũng được. Cây này có ngòi khá là giống với ngòi của cây Tombow Twin ở trên, có điều nhỏ hơn một chút xíu và cũng siêu dẻo dai, xử được những kích thước chữ nhỏ trong sổ. Không biết các bạn thế nào chứ mình là đạo chữ nhỏ, thích viết mấy cái chữ xinh xinh thôi chứ ngại vẽ mấy chữ to to lắm. Đây cũng là cây có giá mềm nhất trong đám bút có brand name xịn, tầm 23 đến 25 ngàn một cây, và có 18 màu từ basic đến pastel để lựa chọn. Khuyết điểm duy nhất của cây này có lẽ là thân bút hơi nhỏ chút, cầm lên viết nó sẽ hơi hẫng tay. Rất là rẻ luôn, chỉ tầm 15 ngàn một cây, có chỗ bán 13 ngàn nữa. Rẻ tới nỗi Ri nghi ngờ chất lượng của nó luôn á, tại vì trước giờ bút brush nào rẻ nó sẽ hay bị cứng và dễ tòe ngòi lắm. Nhưng cây này xài thì rất là ngon lành nha, ngòi cực kỳ dẻo và dễ điều khiển. Có hẳn 4 kích thước ngòi để chọn, nhưng Ri thấy nên chọn S21 hoặc S22. 21 khá là to và mềm, nhưng không to mềm như các loại brush đầu lớn, nên Ri thấy bạn nào gặp khó khăn khi viết brush lớn thì có thể dùng cây này để tập dần cũng được. Còn S22 thì ngòi khá giống Tombow Hard Tip,
nhưng mềm và dễ điều khiển hơn. S22 nó sẽ hơi cứng hơn Pentel một tí, nên ai muốn cứng hơn Pentel mà mềm hơn Hardtip thì nên thử cây này ha. Không chỉ rẻ mà bút này còn thay được mực cơ. Các bạn cắm cái nắp bút vào đuôi như thế này và vặn ra, vặn một hồi nó sẽ rớt cái nắp ra và các bạn đổ mực vào trong thân bút là lại viết tiếp ngon lành. Bao Ke có bán mực refill hoặc Ri nghĩ là dùng mực tàu cũng ok, tập thôi mà. Đây là cái brush ngòi lớn duy nhất Ri đề cử trong video này vì nó phù hợp để tập cali nét lớn. Ngòi Stabilo rất là dẻo và rất dễ điều khiển. Đại khái là nó có sự chuyển giao giữa một cái ngòi nhỏ lên một cái ngòi lớn. Nếu các bạn từng tập bút ngòi lớn chắc sẽ hiểu ý Ri ở chỗ này. Những cây brush lớn như là Tombow Duo hay là Faber-Castell brush, ngòi nó sẽ lớn hẳn và nó hơi nhọn một chút. Cái sự to dài và nhọn này là mình khó viết ra nét thanh, nên Stabilo sẽ rất là phù hợp để tập khi mà mình muốn viết nét lớn. Stabilo cũng nổi tiếng với chuyện bút có nhiều mực, nên Ri thấy mua lẻ cây này về tập khá là hời so với nhiều dòng brush khác trên thị trường. Bút này thì có tầm 24 màu để các bạn chọn ha. Ok, vậy là Ri đã giới thiệu hết tất cả những cái loại bút mà Ri thấy ưng cho các bạn rồi. Chắc sẽ có một số bạn thắc mắc là tại sao Ri không giới thiệu những cây có đầu chớp nón super tips như là Crayola hay Faber-Pen. Lý do là Ri nghĩ nó không thực sự phù hợp để luyện tập calligraphy. Nó viết được đó, nhưng thứ nhất là nó không phù hợp lắm để viết ra những cái nét thanh. Ri viết ra nét thanh nó hơi khó. Thứ hai là cái ngòi bút đó không được thiết kế để mình tập calligraphy thường xuyên. Khi mà mình tập tầm 1 đến 2 tuần là nó sẽ bị tòe liền luôn. Mà cái bút calligraphy brush thông thường á, những cái cây bút mà Ri đang giới thiệu như vậy nè, khi mà các bạn bị tòe các bạn còn có thể để đó chờ khi các bạn lên tay hơn, các bạn sẽ viết kiểu nét to to ra, nó vẫn còn xài được. Còn những cây Crayola một khi nó đã bị tòe rồi thì các bạn chỉ có thể dùng để tô màu thôi, mà tô màu nó cũng khó chịu nữa tại vì nó không còn cái đầu nhọn để các bạn tô cho chính xác á. Nên là Ri nghĩ thì Crayola hay Faber-Pen thì chỉ nên mua khi mà mình đã quen tay viết calligraphy rồi mà mình thiếu màu thì mình sẽ mua những cây đó, vì những cây đó giá khá là rẻ. Tâm sự của các bạn newbie tập viết Ri rất là hiểu. Các bạn sẽ suy nghĩ là đây có phải là cây bút lý tưởng để tập hay không, hoặc là cầm cây bút này mình có thể viết được những cái chữ mẫu ở trên mạng hay không. Thì Ri khẳng định là những cây bút Ri giới thiệu ở trong video này cũng như những cây khác thỏa mãn được điều kiện ở trên đầu mà Ri có nói, đều viết được chữ calligraphy dạng brush lettering cho tất cả các mẫu luôn. Giống như Ri bây giờ khi đã quen rồi thì cầm bút dởm, bút ngòi cứng thì chỉ cần cầm tầm 5 phút tập một hồi là có thể viết ra được chữ rất là bình thường luôn. Nên các bạn yên tâm nha, không nhất thiết phải mua một cái cây bút cụ thể nào đó để viết ra được một cái chữ cụ thể nào đó cả. Nếu các bạn mới bắt đầu và chỉ muốn thử chút hoặc là những bạn không có quá nhiều ngân sách để mua bút thì Ri đề cử các bạn nên mua cây Bao Ke, rẻ, tầm 13-15 ngàn thôi. Sau này khi mà mình muốn có màu mè hơn thì mình sẽ nghĩ đến những hãng có brand name lớn hơn để mua. Điểm khác biệt của Bao Ke so với những cái bút xịn khác còn lại mà Ri giới thiệu đó là thứ nhất, nó không có nhiều màu. Thứ hai là mực của Bao Ke Ri không biết có acid free hay không. Thì những brand bút lớn khi mà họ làm những cái bút mà mực gốc nước họ đều claim là acid free. Có nghĩa là khi các bạn dùng nó ở trên giấy sau 20 năm, 50 năm thì nó sẽ không làm cho cái giấy nó bị mũng đi và bị giảm chất lượng đi. Nó sẽ dành cho trường hợp là các bạn muốn viết thì các bạn lưu trữ lại. Đó, thì cái này lúc tập thì cũng không cần thiết cho lắm nên thôi cứ mua cây Bao Ke tập đi ha. Một lời khuyên nhỏ cuối cùng là các bạn đừng vội đổi bút. Các bạn hãy tập nét cơ bản basic stroke giống như mà trong video Ri có swatch ra cho các bạn coi á. Đồng thời các bạn tập ghép chữ, bảng chữ cái. Các bạn tập tầm 1 đến 2 tuần mà thấy không ổn thì hẳn đổi. Tại vì có khi các bạn đổi xong thì nó lại như cũ. Nên vấn đề nó có thể nằm ở các bạn, cái cách mình tập luyện chứ không phải nằm ở cây bút. Nên để đỡ tốn tiền của các bạn thì các bạn hãy thử nó trước trong thời gian tương đối rồi hẳn đổi cây bút khác ha. Hy vọng video này của Ri đã giúp các bạn có thể chọn cho mình một cây bút tập viết calligraphy phù hợp. Nếu các bạn thấy hữu ích thì hãy like, share và subscribe channel của Ri nha, vì mỗi tuần Ri đều ra 2 video mới luôn. Còn bây giờ thì chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video sau. Bye bye! Yeah, should I hide away forever? Should I close my eyes and never